Xin chào các bạn, vlog số 37 hôm nay của mình có chủ đề về sách và thư viện. Những video trước đây mình chỉ làm về ăn chơi khám phá Anh Quốc, nhưng các bạn đừng hiểu lầm là mình chỉ ăn chơi cả ngày nhé. Vào vấn đề chính nào, đọc sách giúp chúng ta giải trí, tăng hiểu biết, vốn từ và sự tập trung, cải thiện trí nhớ, tăng khả năng sáng tạo. Vì vậy, ngay từ lúc con trai còn trong tháng, mình đã bắt đầu đọc sách cho con nghe mỗi ngày. Đến nay đã tròn 3 năm và sách đã trở thành một phần quan trọng trong cuộc sống của bé. Năm tháng trước, hành trang sang Anh Quốc của gia đình mình chỉ có 2 cái vali và chiếm diện tích khá lớn, trong đó là sách thiếu nhi. Sách cho trẻ em bây giờ được thiết kế rất đẹp mắt, độ tương tác cao, nội dung khiến cho người lớn cũng cảm thấy hấp dẫn. Mình đã phải rất khó khăn mới lọc ra được từng này sách cho Sushi để mang theo đó. Cuốn sách chiếu bóng này có thể chiếu lên tường y như đang xem phim vậy. Các bạn có thể tìm mua những cuốn sách này tại các nhà sách nhé. Cô gái nhỏ thích mang khăn màu đỏ nên mọi người gọi em cô bé quàng khăn đỏ. Một hôm mẹ bảo em mang bánh biếu bà ngoại ở căn nhà lợp mái màu trắng bên kia rừng. Đi qua khu rừng ấy có thật nhiều cỏ cây, muôn sắc hoa thơm mát, bướm dập dìu đó đây. Bố. Thình lình một tên sói nhảy ra từ bụi mây. Ô ô kìa cô bé, đang đi đâu thế này? Tôi đang đi đưa bánh sang cho bà ngoại tôi, bà ở căn nhà gỗ ngay bìa rừng kia thôi. Cháu bữa là ở đâu? Để mình kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Chuyện kể rằng, tại vùng núi kia có 2 ông cháu sống cùng nhau. Vào mỗi buổi sáng, người ông đều thức dậy sớm ngồi vào bàn để đọc sách, dù những cuốn sách này đã cũ kỹ. Cậu cháu trai thấy vậy cũng cố gắng bắt chước ông mình đọc sách. Một ngày cậu hỏi ông mình: "Ông ơi, cháu đã cố gắng đọc những quyển sách như ông nhưng vẫn không thể hiểu rõ. Có những đoạn cháu hiểu nhưng khi gấp sách lại thì quên nó ngay. Vậy đọc sách có lợi ích gì đâu?" Người ông liền đứng dậy, lấy một cái giỏ đựng than và bỏ hết than trong giỏ ra rồi nói: "Cháu hãy mang giỏ đựng than này ra ngoài sông và mang nước về giúp ông nhé." Cậu bé làm theo lời ông, nhưng toàn bộ nước chảy ra hết trước khi cậu quay về đến nhà. Người ông liền cười và nói: "Lần sau cháu cần đi nhanh hơn nữa." Rồi người ông đưa lại cho cậu bé cái giỏ để đi lấy giỏ nước khác. Lần này cậu bé chạy nhanh hơn, nhưng cái giỏ đã trống rỗng khi cậu về đến nhà. Thở không ra hơi, cậu nói với ông: "Chúng ta không thể đựng nước trong cái giỏ này được." Người ông liền nói: "Cháu có thể làm được điều này, do cháu chưa cố gắng hết sức đấy thôi." Mặc dù cậu biết điều đó không thể, nhưng không muốn cãi lời ông mình, cậu cố chạy nhanh hết sức. Nước vẫn chảy hết ra ngoài giỏ trước khi cậu về đến nhà. Cậu bé nói: "Ông nhìn này, thật là vô ích." "Con nghĩ nó vô ích? Hãy nhìn vào chiếc giỏ kia." Người ông nói. Cậu bé nhìn vào chiếc giỏ và lần đầu tiên cậu thấy rằng chiếc giỏ trông thật khác. Thay vì một chiếc giỏ đựng than cũ kỹ và bẩn, bây giờ nó lại trông rất sạch sẽ. Đó là tất cả những gì xảy ra khi cháu đọc sách. Có thể cháu không hiểu hoặc không nhớ mọi thứ, nhưng khi đọc, sách sẽ làm thay đổi bên trong tâm hồn cháu như nước đã làm sạch giỏ than kia vậy. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan thư viện ở Anh Quốc nhé. Ở Anh, mật độ thư viện khá dày. Nhà mình đến thư viện chỉ mất 15 phút đi bộ. Đọc sách thì hoàn toàn miễn phí. Theo mình biết thì ở London mượn sách cũng miễn phí, nhưng ở Essex thì bạn phải trả một khoản phí nhỏ.
Bên trong thư viện rất ấm áp, có máy tính để bàn cho mọi người sử dụng, có chỗ ngồi cho học sinh vào học, còn có internet miễn phí nữa. Ở đây có đủ thể loại sách, được chia theo chủ đề, đi mãi miết cũng không hết. Việc trả sách và mượn sách cũng làm qua máy chứ không tiếp xúc với con người. Thư viện cũng có tổ chức các buổi đọc thơ, kể chuyện cho các bé dưới 5 tuổi nghe và các bà mẹ thì có thể làm quen với nhau. Tuy nhiên do lo ngại Covid nên mình thích giao lưu với các mẹ ngoài sân chơi hơn là ngồi trong phòng kín. Đúng rồi. Đấy, bà đến ngồi mình đọc cho. Ủa thích thế, đỡ tốn tiền mua nha. Thư viện lung linh như khu vui chơi thì bé nào chẳng thích phải không ạ? Thư viện thường ít người nên các bé vui chơi rất thoải mái, cứ thế tự chọn cuốn sách mình thích và mang lại để cha mẹ đọc cho nghe. Còn nếu không đọc sách thì đây cũng là nơi vui chơi lý tưởng trong mùa đông lạnh giá. Sushi muốn tìm hiểu về khủng long thì ở đây có rất nhiều sách khủng long luôn. Một tuần cũng phải 2-3 bận mẹ con mình đến đây. Trời ấm thì trượt cầu trượt, trời lạnh thì đọc sách, như vậy cũng hết tuần đó cả nhà. Nếu có điều kiện du lịch Anh Quốc thì các bạn hãy thử tham quan thư viện nhé. Mình xin dịch lại câu nói trên bức tường của thư viện. Bạn càng đọc nhiều thì bạn càng biết nhiều. Bạn càng học được nhiều, bạn sẽ đặt chân được đến nhiều nơi hơn. Tiền tài bạn để lại cho con thì có thể bị mai một đi, nhưng tri thức và tâm hồn đẹp thì có thể đồng hành với con, là tài sản quý giá nâng bước chân con vào đời, đưa con đến những nơi mà con muốn. Đó là thông điệp mình muốn gửi gắm qua video lần này. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào tạm biệt.